Mới đây, Đàm Vĩnh Hưng đã gây xôn xao khắp cõi mạng khi công khai con trai ruột 3 tuổi tên thật là Huỳnh Đàm Vĩnh Quân, tên ở nhà là Polo Huỳnh. Sau khi Đàm Vĩnh Hưng giới thiệu con trai với công chúng, Ngọc Thanh Tâm cũng đã tung loạt ảnh ẵm bồng bé Polo Huỳnh từ bé cùng dòng trạng thái. Ẵm Polo Huỳnh của ba Đàm Vĩnh Hưng lúc bé tóc không cháy đời không nể, happy baby, mặt cương dễ sợ, lúc nào cũng đi tìm chị Pâm nhưng gặp chị Pâm thì bỏ chạy. Chia sẻ của Ngọc Thanh Tâm khiến dân tình bật cười thích thú. Có thể thấy, cặp chị em đã rất gắn bó, thân thiết với nhau từ lúc bé Polo Huỳnh mới lọt lòng. Sau khi Ngọc Thanh Tâm đăng tải loạt ảnh, người hâm mộ đã không ngừng thả tim trước những khoảnh khắc đáng yêu. Được biết, Ngọc Thanh Tâm và Đàm Vĩnh Hưng vốn có mối quan hệ thân thiết, xem nhau như người thân trong gia đình. Nữ diễn viên chính là cháu nuôi của nam ca sĩ sinh năm 1971. Cô cũng từng hợp tác cùng Đàm Vĩnh Hưng trong rất nhiều dự án. Ngoài Ngọc Thanh Tâm, Dương Triệu Vũ, tri kỷ của Đàm Vĩnh Hưng, cũng vừa tiết lộ thêm nhiều hình ảnh của bé Polo Huỳnh trên trang cá nhân. Dương Triệu Vũ viết: "Xin chào các cô chú, con tên là Polo Huỳnh, con của ba Đàm Vĩnh Hưng. Con thích khủng long, con biết đếm và biết nói, tuy nhiên vì bố đỡ đầu cho con là Ba Tin, tên thân mật của Dương Triệu Vũ, nên con nói chuyện lơ lơ giống Việt Kiều. Con thích cười nhưng không thích bị chụp hình nhiều, nên khi nào ai chụp hình con cũng không cười đâu nha. Con thích xe nữa và con có khoảng 200 đôi giày nhưng hơn một nửa đã hết vừa. Con có thể hát theo bài Hello của Ba Hưng. Chào các cô chú, rất vui quen biết nhau, con đi uống sữa đây."